Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC với những tin tức nổi bật sau. Hé lộ điểm yếu chết người khiến khả năng phòng vệ của Đài Loan trở nên mong manh như đèn treo trước gió. Đó là gì? Đài Loan sắp tung dàn tiêm kích F-16V tiên tiến. Liệu phi đội này có làm nên chuyện giúp hòn đảo trụ vững trước sức ép ngày càng lớn của Trung Quốc hay không? Trong khi đó, chuyên gia chỉ trách Mỹ chậm chạp trong việc ngăn chặn xung đột eo biển Đài Loan. Tại sao lại như vậy? Chủ tịch Trung Quốc và Tổng thống Mỹ sắp hội đàm, vấn đề Đài Loan sẽ nằm ở đâu trên bàn thảo luận của hai vị nguyên thủ. Một số tin tức đáng chú ý khác, Mỹ NATO liên tục điều máy bay do thám uy hiếp, Nga phản đòn. Nga bắt đầu chuyển giao hệ thống tên lửa S-400 cho Ấn Độ, chọc giận Mỹ. Ba Lan kêu gọi NATO giải quyết khủng hoảng ở biên giới với Belarus. Nga ngỏ lời hỗ trợ châu Âu xử lý khủng hoảng di cư. Afghanistan, người Hồi giáo Shia hoảng loạn khi liên tiếp bị IS tấn công. Sudan, nhiều người thiệt mạng trong cuộc biểu tình chống đảo chính. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Theo tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng SCMP, Đài Loan đang cấp tốc đào tạo cho các quân nhân dự bị của mình trong bối cảnh giới chuyên gia cảnh báo hệ thống huấn luyện của hòn đảo hiện chỉ tạo ra những lính dâu tây mỏng manh và dễ bị đánh gục. Hiện tại, Đài Loan đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong công tác đào tạo binh lực như thời gian đào tạo hạn chế, thiếu giáo viên hướng dẫn và thiếu thốn cơ sở vật chất. Giới phân tích hoài nghi nếu những vấn đề này không được giải quyết thì mọi nỗ lực sẽ như dã tràng sa cát. Theo SCMP, cả Quốc hội Mỹ và Lầu Năm Góc đều đã đề nghị Đài Loan tăng ngân sách quốc phòng để mua thêm vũ khí và tăng cường lực lượng dự bị, dù Washington thừa hiểu rằng bấy nhiêu là chưa đủ để chống lại quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc PLA. Nhiều người lính dự bị Đài Loan đã chia sẻ với SCMP rằng mình không thể tự tin ra trận khi chỉ mới trải qua 4 tháng huấn luyện, thời gian quá ngắn để nắm rõ được những gì đã được dạy và những gì sẽ xảy ra ngoài chiến trường. Kỳ đào tạo giống như kỳ luyện thi, có nhiều lý thuyết cần phải học, tôi chưa kịp tiêu hóa kiến thức cũ thì người hướng dẫn đã bắt đầu nhồi nhét những điều mới. Đơn cử như việc làm sạch hoặc tháo rời một khẩu súng, tôi đã học thao tác đó rồi nhưng không chắc sẽ thực hiện tốt khi ra thực địa. Như vậy làm sao tôi có thể chiến đấu chống lại kẻ thù, một lính dự bị cho biết. Được biết ban đầu Đài Loan yêu cầu thanh niên tham gia 2 năm nghĩa vụ quân sự bắt buộc, nhưng thời gian này đã được cắt giảm xuống còn 4 tháng vào năm 2017. Điều này có nghĩa lính dự bị không có nhiều thời gian rèn luyện trong các đơn vị dã chiến. Các chuyên gia Đài Loan và quốc tế cảnh báo việc áp dụng chính sách nghĩa vụ quân sự như vậy đang tạo ra một đội quân dâu bể không thể cầm súng chiến đấu đúng nghĩa. Trước hồi chuông cảnh tỉnh hồi tháng 9, Đài Loan đã tái yêu cầu lính dự bị phải trải qua khóa huấn luyện với các đơn vị dã chiến sau khóa huấn luyện cơ bản và tăng cường các bài tập chiến đấu và bắn súng. Theo các biện pháp tăng cường đào tạo binh lính mới, 13% trong tổng số 110.000 lính dự bị được chọn theo hình thức rút thăm sẽ phải dành 14 ngày trên một năm tham gia các khóa đào tạo bồi dưỡng. Tuy nhiên, các chuyên gia quân sự cho rằng, ngay cả khi quân đội tăng cường huấn luyện bồi dưỡng cho những người dự bị, 14 ngày vẫn là không đủ và hiệu quả sẽ hạn chế vì những người này chưa bao giờ được đào tạo khắc nghiệt như lực lượng tại ngũ. Họ cũng chưa từng tham gia huấn luyện theo nhóm nên rất khó tác chiến hiệu quả với lực lượng chính quy trong trường hợp có chiến tranh. Hiện Đài Loan đang bước vào cuộc chạy đua vũ trang để nâng cao năng lực phòng vệ của mình. Bên cạnh việc đổi mới chương trình huấn luyện binh sĩ, hòn đảo còn đang tăng cường mua sắm, trang bị khí tài hiện đại. Một nguồn tin quân sự mới đây cho biết, chiếc chiến đấu cơ F-16V Viper đầu tiên của Đài Loan sẽ chính thức chào sân tại căn cứ Gia Nghĩa của lực lượng không quân miền Nam hòn đảo vào ngày 18 tháng 11 sắp tới. Theo CNA, tại buổi lễ ra mắt sắp tới, hơn 15 máy bay chiến đấu sẽ tham gia diễn tập trên không, bay theo đội hình. Trong đó, F-16V sẽ có màn độc diễn để thể hiện sức mạnh vượt trội của mình. Ngoài ra, đội máy bay nhào lộn trên không Thunder Tiger của Đài Loan dự kiến cũng sẽ đem đến màn thể hiện mãn nhãn. Được biết, Tập đoàn Công nghiệp Quốc phòng Mỹ Lockheed Martin và Tập đoàn Phát triển Công nghiệp Hàng không Vũ trụ Đài Loan cũng đang nâng cấp 141 chiến đấu cơ F-16AB có trong biên chế lên phiên bản F-16V với chi phí 110 tỷ Đài tệ, tương đương 3,95 tỷ đô la. Tính đến nay, đã có ít nhất 42 chiếc đã được nâng cấp thành công. Ngoài kế hoạch trên, Đài Loan cũng đã mua 66 chiếc F-16V mới từ Mỹ, dự kiến quá trình giao hàng sẽ bắt đầu vào năm 2023.
Nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện Nghiên cứu Phòng vệ và An ninh Su Sujun cho biết F-16V đa năng có khả năng cơ động cao vì được tích hợp các thiết bị điện tử tiên tiến, giúp tác chiến trong mọi điều kiện thời tiết và tác chiến điện tử. Ông nói thêm, những chiếc F-16V được đánh giá là có cùng modem với các máy bay chiến đấu tiên tiến nhất hiện nay là F-35 và F-22, và do đó được kỳ vọng sẽ tăng cường khả năng phòng không và chiến đấu của Đài Loan trong tương lai. Theo giới quan sát, nếu chỉ dựa vào tự lực cánh sinh thì Đài Loan khó có thể thoát khỏi manh vuốt sắc nhọn của Trung Quốc. Do đó, hòn đảo cần có sự giúp sức của các nước lớn, điển hình là Mỹ. Mới đây, nhà nghiên cứu của Viện Chính sách nước Mỹ và là chuyên gia về các vấn đề quân sự Trung Quốc, Ian Easton đã kêu gọi chính phủ Hoa Kỳ nên hành động nhiều hơn nữa để ngăn chặn một cuộc tấn công của Bắc Kinh vào hòn đảo mà theo ông là chẳng sớm thì muộn cũng sẽ xảy ra. Theo CNA, tại một bữa tiệc trưa được tổ chức bởi Greater Washington Chapter thuộc Hiệp hội Hoa Kỳ Đài Loan, ông Easton nói rằng mặc dù quan hệ Mỹ-Đài Loan đã được cải thiện rất nhiều trong những năm qua, nhưng các nhà quan sát vẫn lo ngại rằng Washington vẫn đang khá chậm chạp trong việc bảo vệ đồng minh của mình. Ông tiết lộ rằng hầu hết chuyên gia đều lo lắng về tình hình ở eo biển Đài Loan và lo ngại rằng mức độ răn đe hiện tại của Mỹ là không hiệu quả và sẽ không thể ngăn Trung Quốc xâm lược Đài Loan. Họ cũng lo lắng rằng nếu Bắc Kinh thật sự muốn chiếm Đài Bắc, Mỹ có thể thua chống vánh trong một cuộc xung đột với Trung Quốc, dù là một cuộc chiến tranh lạnh mới hay chỉ là một khía cạnh đối đầu gay gắt giữa Mỹ và Trung Quốc. Washington cần phải có nhiều hành động quyết liệt hơn nữa. Ông Easton tin rằng Mỹ lẽ ra nên bình thường hóa quan hệ ngoại giao với Đài Loan ngay sau khi hòn đảo phi hạt nhân hóa. Tuy nhiên, Washington chưa bao giờ làm như vậy vì chính sách một Trung Quốc mà Bắc Kinh yêu cầu. Vì chuyên gia cho rằng Mỹ nên đưa ra cam kết bảo vệ Đài Loan nếu Trung Quốc mở cuộc tấn công. Cuối cùng, vị chuyên gia cũng đặt ra câu hỏi liệu Hoa Kỳ có nhanh hơn Trung Quốc hay không trong việc giải quyết khủng hoảng eo biển Đài Loan hay không. Ngay tuần sau, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có cuộc hội đàm trực tuyến với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Giới phân tích cho rằng Đài Loan sẽ là trọng tâm của hội nghị thượng đỉnh này. Nhiều nước trên toàn cầu đang mong muốn Bắc Kinh và Washington sẽ đưa ra một hệ thống quản lý khủng hoảng để ngăn chặn tình huống căng thẳng leo thang thành xung đột vũ trang. Ông Zhu Fan, giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Nam Kinh, Trung Quốc nói, cả hai bên cần đạt được một sự đồng thuận mới về vấn đề Đài Loan, chẳng hạn như ít đối đầu hơn và ít thù hận hơn. Chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế Trung Quốc Agin Shin cho biết, eo biển Đài Loan là nguy cơ tiềm ẩn duy nhất của cuộc xung đột quân sự giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ và không nước nào muốn trở thành bên nổ súng trước. Cộng đồng quốc tế sẽ thúc đẩy cả Trung Quốc và Mỹ làm điều gì đó, bởi vì các nước phát triển và các quốc gia đang phát triển không muốn sống dưới cái bóng của mối đe dọa cạnh tranh cường quốc, ông Shin nói. Tuy nhiên, cả ông Shin và ông Zhu có chung quan điểm rằng Mỹ-Trung khó có thể đạt được tiến triển lớn tại hội nghị thượng đỉnh do Đài Loan vốn là lợi ích cốt lõi của Trung Quốc. Bắc Kinh chỉ có thể lặp lại các nguyên tắc lâu đời đối với chính sách một Trung Quốc, trong khi Mỹ có thể nhấn mạnh trách nhiệm của họ trong việc giúp Đài Loan tự vệ, ông Zhu nói. Hôm 14 tháng 11, truyền thông Nga đưa tin, nước này đã phát hiện và theo dõi một máy bay do thám Lockheed UIS Dragon Lady của không quân Mỹ đang áp sát không phận Nga trên khu vực Biển Đen nhằm theo dõi hoạt động quân sự của nước này. Được biết, chiếc máy bay này đã xuất kích từ căn cứ không quân Akotiry trên đảo Ship, sau đó đã bay thẳng về hướng Ukraine và quần thảo trên không phận quốc tế ở Biển Đen suốt 5 giờ đồng hồ. Tuy nhiên, máy bay này không gây nguy hiểm cho Nga, nhưng mọi nhất cử nhất động của nó đều bị Moscow theo dõi chặt chẽ, nhất là trong bối cảnh tình hình khu vực đang rất căng thẳng. Hiện tại, quân đội Nga chưa đưa ra bình luận về vấn đề này, nhưng Moscow đã thẳng thừng cáo buộc Mỹ và các đồng minh NATO đang chơi một trò chơi nguy hiểm, cảnh báo bất kỳ hành động leo thang căng thẳng nào cũng sẽ là mối đe dọa với an ninh khu vực và thế giới. Vài ngày trước, Bộ Quốc phòng Nga cho biết đã phát hiện và theo dõi ít nhất 6 máy bay trinh sát của NATO trên khu vực Biển Đen, diễn ra trùng với thời điểm Mỹ và NATO đang ráo riết tập trận chung ở khu vực này. Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết Moscow sẽ trực tiếp làm việc với NATO để cùng bàn các giải pháp làm giảm căng thẳng, vì theo ông, cả hai phía đều sẽ chịu thiệt hại nặng nề nếu cứ mãi đối đầu như hiện nay. Hôm 11 tháng 11 vừa qua, ông Putin cũng đã có cuộc hội đàm trực tuyến với Thủ tướng sắp mãn nhiệm của Đức Angela Merkel về tình hình căng thẳng nói trên. Cùng ngày, một tiêm kích Su-30 của không quân Nga đã nhận lệnh xuất kích, ngăn chặn một trinh sát cơ RC-135 của Anh khi nó đang tìm cách tiếp cận không phận Crimea. Tiếp theo sau đó, một trinh sát E-8C của Mỹ cũng đã bị khóa chết khi còn cách không phận của Nga 35 km ngoài khơi Biển Đen.
Hôm 14 tháng 11, các hãng thông tấn Nga đồng loạt dẫn lời ông Dmitry Sugachev, quan chức đứng đầu cơ quan hợp tác quân sự Nga, cho biết nước này đã bắt đầu quá trình cung cấp cho Ấn Độ các thành phần cơ bản của hệ thống tên lửa phòng không S-400, bất chấp nguy cơ bị trừng phạt từ phía Hoa Kỳ. Nếu chiếu theo đạo luật chống đối thủ của Mỹ thông qua trừng phạt CAATSA, Ấn Độ chắc chắn sẽ bị Washington trừng phạt do mua sắm vũ khí của Nga, kẻ thù không đồ trừ chung của Mỹ. Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã bóc tem đạo luật này do cũng mua S-400 từ Nga và cái kết là Ankara bị loại khỏi dự án phát triển tiêm kích F-35. Tuy nhiên, trong bối cảnh Mỹ đang tăng cường hợp tác với Ấn Độ nhằm kiềm tỏa Trung Quốc cũng như New Delhi có quan hệ đối tác chiến lược với cả Nga và Mỹ, không rõ Washington có áp dụng đạo luật này với New Delhi hay không. Tuy nhiên, các quan chức chính quyền Washington cho biết Ấn Độ khó có thể thoát được kiếp nạn lần này. Trở lại với thông tin Nga chuyển giao cho Ấn Độ các hệ thống S-400, ông Sugachev cho biết quá trình giao hàng cho New Delhi sẽ được bắt đầu trong vài ngày tới và đơn vị đầu tiên của hệ thống S-400 sẽ cập cảng Ấn Độ vào cuối năm nay. Hồi năm 2018, Ấn Độ đã mạnh tay xuống tiền 5,5 tỷ đô la mua 5 hệ thống S-400 nhằm chống lại các mối đe dọa từ người láng giềng Trung Quốc. Hôm 14 tháng 11, hãng thông tấn Nga RIA Novosti đưa tin Tổng thống nước này Vladimir Putin sẵn sàng dùng mọi biện pháp có thể nhằm hỗ trợ Liên minh châu Âu EU xử lý cuộc khủng hoảng người di cư ở khu vực biên giới Ba Lan, Belarus, nhằm làm dịu tình hình căng thẳng ở khu vực biên giới phía đông của EU và đảm bảo an ninh cho Nga. Chúng tôi sẵn sàng dùng mọi biện pháp có thể để hỗ trợ cho các bạn. Hiện Nga đang theo dõi sát sao tình hình và phối hợp với các bên liên quan tìm ra giải pháp tốt nhất, ông Putin nói. Bên cạnh đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin gợi ý EU nên cùng Nga xây dựng một bức tường biên giới nhằm tránh lại các cuộc khủng hoảng tương tự trong tương lai. Trước đó, EU, đặc biệt là Ba Lan đã quy trách nhiệm cho Nga đứng sau mọi việc, chỉ đạo Belarus thúc đẩy dòng người di cư vượt biên trái phép vào lãnh thổ Ba Lan trước khi tỏa sang các quốc gia châu Âu khác. Nga đã ngay lập tức phủ nhận mối liên hệ với Belarus trong vấn đề và không quên đổ lỗi cho phương Tây về cuộc khủng hoảng có liên quan mật thiết với các cuộc xung đột ở Iraq, Afghanistan, Yemen và Syria. Ông Putin cũng cho biết ông đã có buổi làm việc trực tiếp với người đồng cấp Belarus Alexander Lukashenko nhằm thảo luận về các giải pháp giải quyết khủng hoảng. Belarus, quốc gia nằm ở cửa ngõ châu Âu và là đồng minh truyền thống của Nga, hiện đang gánh chịu các lệnh trừng phạt khắc nghiệt của EU do các cáo buộc vi phạm nhân quyền và gian lận bầu cử. Trong một số lần trả lời phỏng vấn báo chí, Tổng thống nước này đã nhiều lần úp mở về các biện pháp trả đũa EU. Trong đó có việc để ngỏ khả năng ngăn chặn dòng người di cư đang tiến vào châu Âu. Trước tình hình trên, Ba Lan, quốc gia láng giềng với Belarus đã ngay lập tức điều gấp 15.000 binh sĩ ra khu vực biên giới nhằm ổn định tình hình. Litva và Latvia, hai quốc gia Baltic cũng có chung biên giới với Belarus, hiện đã chuẩn bị sẵn sàng cho các tình huống xấu nhất. Ngay lúc này, khu vực biên giới Ba Lan, Belarus không khác gì một bãi chiến trường với hàng lớp hàng rào thép gai và chiến hào được dựng lên. Các lực lượng Ba Lan cho biết đoàn người di cư đang nhận chỉ thị và trang thiết bị từ phía Belarus nhằm đột phá vòng vây của Ba Lan. Ngay lập tức, Warsaw đã điều thêm trang thiết bị và nhân lực chuẩn bị cho trận chiến sắp tới. Trong khi đó, hôm 14 tháng 11, Thủ tướng Ba Lan Mateusz Morawiecki cho biết nước này đã chính thức đề nghị Tổ chức Hiệp ước Quân sự Bắc Đại Tây Dương NATO cần có những hành động cụ thể để giải quyết cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Belarus hiện nay. Ông Morawiecki cũng kêu gọi hai quốc gia Baltic là Latvia và Litva cùng tham vấn Điều 04 của NATO, trong đó cho phép các quốc gia thành viên yêu cầu tham vấn về bất kỳ chủ đề nào liên quan đến lợi ích an ninh của nước mình, bất cứ khi nào tính toàn vẹn lãnh thổ, độc lập chính trị hoặc an ninh của mình bị đe dọa. Bên cạnh đó, theo ông Morawiecki, việc tham vấn Điều 4 của NATO mới chỉ được là bước khởi đầu. Điều quan trọng là NATO cần phải thực hiện các biện pháp cụ thể, duy trì cam kết và sự bền vững của tổ chức. Trong những tháng gần đây, tình hình ở khu vực biên giới phía đông châu Âu đang nóng lên từng ngày khi hàng ngàn người di cư từ các quốc gia châu Phi và Trung Đông đang đổ dồn về đây với hy vọng được vào châu Âu. Tuy nhiên, ước mơ của họ đã bị chặn lại tại đây khi Ba Lan đã điều động một lượng lớn quân sĩ nhằm ngăn cản dòng người, trong khi lực lượng biên phòng Belarus cũng đã được triển khai nhằm ngăn chặn dòng người quay trở lại nước này. Kết quả là họ bị mắc kẹt trong khu vực biên giới giữa hai nước. Litva và Latvia cũng đã chuẩn bị sẵn sàng cho các tình huống xấu. Trước tình hình căng thẳng này, một số quốc gia trong khu vực đã cảnh báo nguy cơ về một cuộc khủng hoảng nhân đạo và xung đột quân sự có thể xảy ra nếu các nhà lãnh đạo không tìm được tiếng nói chung.
Nhằm tạm thời giảm bớt áp lực cho khu vực biên giới phía đông, ông Morawiecki cho biết Ba Lan sẽ thảo luận với các quốc gia thành viên EU về việc đóng cửa hoàn toàn biên giới với Belarus và gia tăng trừng phạt với Minsk. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, hôm 14 tháng 11 vừa qua, người dân Afghanistan đã yêu cầu chính quyền đảm bảo an ninh đất nước sau khi một quả bom từ trường gắn vào một chiếc xe tải nhỏ chở khách phát nổ, khiến một số người thương vong. Vụ nổ đã xảy ra vào hôm 13 tháng 11 tại một khu vực ở thủ đô Kabul, nơi có nhiều người Hồi giáo dòng Shia. Hiện những cư dân Shia đang rơi vào hoảng loạn do phải hứng chịu nhiều cuộc tấn công của nhà nước Hồi giáo ISIS. Một quan chức Taliban giấu tên cho biết 6 người đã thiệt mạng và ít nhất 7 người bị thương vong trong vụ nổ ở khu vực Dast-Barchi ở phía tây Kabul. Chúng tôi đang đứng ở đây khi một chiếc xe tải chở khách phát nổ. Tôi thấy có 5 người thiệt mạng và ít nhất 3 người bị thương. Một số đã không qua khỏi khi trên đường đến bệnh viện. Một loạt các cuộc tấn công như vậy gần đây đã tạo thêm áp lực lên chính quyền Taliban. Lực lượng đã lật đổ chính phủ do phương Tây hậu thuẫn và lên lãnh đạo Afghanistan hồi tháng 8. Afghanistan vẫn đang phải đối mặt với nhiều vấn đề và an ninh phải được duy trì. Đây là một trong những trách nhiệm chính của chính phủ cầm quyền nhằm đảm bảo an ninh toàn diện cho tất cả người dân. Hồi tháng trước, hơn 100 người đã thiệt mạng trong các cuộc tấn công vào các nhà thờ Hồi giáo dòng Shia ở phía bắc thành phố Kunduz và phía nam thành phố Kandahar. Cả hai cuộc tấn công đều do nhà nước Hồi giáo tự xưng gây ra. Hai quan chức Taliban giấu tên cho biết, nhà nước Hồi giáo cũng là thủ phạm vụ tấn công hôm 13 tháng 11. Hiện lực lượng này chưa lên tiếng về vụ việc. Còn ở Sudan, tình trạng bạo loạn đang xảy ra. Các nhân chứng cho biết có ít nhất 5 người đã thiệt mạng trong các cuộc biểu tình lớn chống lại sự tiếp quản của quân đội vào tháng trước ở một số thành phố của Sudan vào hôm 13 tháng 11. Đám đông được cho là đã kiên quyết biểu tình, bất chấp hơi cay và súng đạn của lực lượng an ninh. Theo Reuters, chính quyền quân sự đang nỗ lực đàn áp các phong trào bất tuân dân sự. Một nhóm bác sĩ cho biết lực lượng an ninh đã xông vào bệnh viện, đánh nhân viên và bắt những người biểu tình bị thương ở đó. Trong khi đó, cảnh sát Sudan cho biết họ không sử dụng súng trong các cuộc biểu tình, vốn dĩ các cuộc biểu tình đã diễn ra hòa bình trước khi trở thành bạo lực. Hàng chục cảnh sát đã bị thương và các đồn cảnh sát đã bị tấn công. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin sau của FBNC.